Mạng y tế, vì sức khỏe cộng Chào đồng. bạn đang nghe audio chuyên mục Phát minh y học trên website mạng y tế.vn. 10 dấu hiệu bệnh tật không thể xem thường. Bạn biết các triệu chứng rõ ràng như đau ngực và đau bụng dữ dội thì cần chăm sóc y tế ngay. Nhưng có những triệu chứng không rõ ràng cũng có thể cần được chăm sóc y tế. Hãy chú ý 10 triệu chứng cảnh báo dưới đây để kịp đến bác sĩ trước khi quá muộn. 1. Sụt cân không rõ nguyên nhân. Đây có thể là vấn đề nghiêm trọng về sức khỏe. Nếu trong 6 tháng qua, bạn sụt khoảng 10% thể trọng mà không cố ý giảm cân, thì bạn nên đến bác sĩ kiểm tra sức khỏe. Sụt cân không rõ nguyên nhân có thể do một số bệnh, chẳng hạn như tuyến giáp hoạt động quá mức, bệnh trầm cảm, bệnh gan, ung thư hoặc các dạng rối loạn do hấp thụ dưỡng chất không hợp lý, vân vân. 2. Sốt cao hoặc sốt kéo dài. Sốt không phải là bệnh mà là phản ứng của cơ thể đang chống lại một nhiễm khuẩn nào đó. Nếu bạn chỉ sốt nhẹ trong 1 đến 2 ngày rồi hết thì không sao. Nhưng nếu sốt cao tới 38,5 độ C và kéo dài 3 ngày trở lên thì nên đến bác sĩ để kiểm tra. Hoặc khi chỉ cần bạn sốt cao tới 40 độ C thì lập tức nên đến gặp bác sĩ càng sớm càng tốt. Bởi đây là dấu hiệu cơ thể bạn đang phải chống chọi với một bệnh gì đó khá nguy hiểm. Bất kỳ lúc nào, các bệnh cấp tính như nhiễm khuẩn huyết hoặc ác tính như bệnh bạch cầu có thể gây sốt cao hoặc kéo dài, cần được sử dụng thuốc càng sớm càng tốt. Ngoài ra, các bệnh như viêm đường tiết niệu, bệnh lao, vân vân cũng khiến bạn sốt âm ỉ kéo dài, dẫn tới việc điều trị trở nên khó khăn. Đột ngột nhức đầu dữ dội có thể do u não hay phình mạch não bất thường. 3. Khó thở. Khi khó thở, bạn cần được chăm sóc y tế ngay. Đặc biệt là cảm giác khó thở khi nằm xuống. Dù phải cố gắng hay không, là triệu chứng cần được khám ngay, không nên chậm trễ. Nguyên nhân gây khó thở có thể bao gồm bệnh nghẽn phổi mãn tính, viêm phế quản mãn tính, hen suyễn, viêm phổi hoặc các vấn đề về phổi và tim. Khó thở cũng có thể xảy ra do hoảng sợ quá hoặc lo lắng quá. Dù là nguyên nhân gì gây ra khó thở thì bạn cũng không nên chủ quan. 4. Đường ruột thay đổi bất thường. Cơ thể bạn sẽ bình thường nếu thường xuyên đi đại tiện mỗi ngày 1 lần hoặc 3 lần mỗi tuần. Thậm chí 3 lần mỗi ngày nhưng phân hoàn toàn bình thường. Nhưng bạn cần đến bác sĩ để kiểm tra ngay nếu có các dấu hiệu như phân có máu, phân đen, tiêu chảy, táo bón kéo dài hơn 3 tuần, cảm giác muốn đại tiện mà không đi được, không biết nguyên nhân. Thay đổi thói quen đại tiện có thể là triệu chứng nhiễm trùng hoặc ngộ độc thực phẩm. Các triệu chứng khác có thể là viêm đường ruột hoặc ung thư đại tràng. 5. Mê sảng. Mê sảng trong khi ngủ là một rối loạn nghiêm trọng và thay đổi nhanh về tình trạng tâm thần như trạng thái lo âu. Bạn thân của bạn hoặc các thành viên gia đình có thể nhận thấy tình trạng này. Hãy kiểm tra sức khỏe ngay nếu bạn có các triệu chứng sau. Bất ngờ lẫn lộn suy nghĩ, mất phương hướng, không xác định được thời gian hoặc vị trí, bất ngờ thay tâm đổi tính, chẳng hạn bạn nổi nóng bất thường, hoặc rơi vào trạng thái trầm cảm, bất ngờ khó tập trung hoặc khó nhớ, thay đổi cách cư xử hoặc cách suy nghĩ có thể do nhiều vấn đề, vân vân. Tất cả các dấu hiệu này cảnh báo bạn đang mắc một số bệnh nào đó, bao gồm nhiễm khuẩn, thiếu máu, hạ đường huyết hoặc do tác dụng phụ của thuốc, vân vân. 6. Bất ngờ nhức đầu dữ dội. Nhức đầu thường không phải là triệu chứng đáng quan ngại. Tuy nhiên, bất ngờ bị nhức đầu dữ dội có thể là vấn đề nghiêm trọng. Hãy đi kiểm tra sức khỏe ngay nếu bạn có các triệu chứng sau đây. Bị nhức đầu dữ dội và khác thường hẳn so với những cơn nhức đầu trước đó. Nhức đầu và bị sốt, cứng cổ, mẩn đỏ, lẫn lộn hoặc có kèm theo tăng huyết áp. Đặc biệt là dạng nhức đầu bất thường khi bạn ngoài 55 tuổi. Triệu chứng này có thể mách rằng bạn đang bị viêm động mạch thái dương, tức là nhiễm trùng động mạch ở não và mắt. Bệnh này hiếm thấy nhưng có thể chữa được nếu được khám kịp thời. Ngoài ra, nhức đầu dữ dội cũng có thể là u não hoặc chứng phình mạch não bất thường. Khớp xương nóng, đỏ ứ hoặc đau có thể do bệnh gút. 7. Khó nhìn hoặc khó nói. Nếu bạn có các triệu chứng này trong vài phút, đó là dấu hiệu cảnh báo chứng đột quỵ hoặc thiếu máu cục bộ thoáng qua.
Hãy đi kiểm tra sức khỏe ngay nếu bạn có các triệu chứng sau đây. T1 bên người, mắt mờ, nhìn không rõ, khó nói hoặc khó hiểu lời người khác nói, choáng váng không rõ nguyên nhân hoặc bất ngờ ngã nhào, bất ngờ nhức đầu dữ dội, đau như búa bổ đầu. 8. Thấy ánh sáng lóe, bất ngờ cảm thấy lóe sáng có thể là triệu chứng bong võng mạc. Hãy đi kiểm tra sức khỏe ngay để có thể kịp cứu vãn thị lực. 9. Cảm thấy no dù ăn rất ít. Nếu trong một vài bữa, bạn cảm giác chán ăn hoặc mau no là bình thường, nhưng tình trạng này kéo dài hơn một tuần thì nên đi kiểm tra sức khỏe. Nếu có các triệu chứng khác kèm theo như buồn nôn, ói mửa, đầy hơi, sốt và giảm cân hoặc tăng cân, vân vân, hãy đi khám bệnh ngay và cho bác sĩ biết các triệu chứng đó. 10. Khớp xương nóng, đỏ hoặc sưng. Nếu một khớp xương bị sưng tấy, đó có thể do nhiễm trùng khớp hoặc bệnh gút và bạn cần chăm sóc y tế ngay. Hãy đi gặp bác sĩ để tránh bị cơn đau kéo dài, thậm chí dẫn tới khớp bị phá hủy do điều trị muộn. Dược sĩ Bùi Ngọc Lan Hương, theo The University of Michigan. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.